Biến phát nhá. Tạch. Tổng kết lại này. Nhất này, nhì này, ba này, bét nhá. Ăn nào. Poca gà giòn. Đúng là gà giòn bạn ạ. Giòn và thơm mà không quá mặn. Mặn vừa. Cũng được đấy. Tổng kết lại là giòn này, mặn vừa này, thơm mùi. Nói thật nhất là mùi ngũ vị hương ấy. Còn Khuê thì Khuê bảo là khá là ngọt. Còn Tâm thì bổ sung gì? Toàn mùi ngũ vị hương bạn ạ. Thôi rồi thế thì nhấc sang cái nhau nhá. Tạch. Ok. Nào ăn đi nào. Poca vị mực cay đặc biệt. Đây nó sẽ thế này. Dơ thật à. Ui ôi. Đi đây nữa. Như tương ớt bạn ạ. Đúng mực cay đặc biệt có khác. Cay. Nhưng mà nó cay kiểu mùi tương ớt ấy. Tương ớt Chinsu. Cái này cay cực các bạn ạ. Nó như kiểu sa tế. Nó không cay kiểu tương ớt rồi. Cay tương ớt là cũng vừa cay vừa ngọt. Nhưng mà cái này hơi ngọt thôi nhưng mà cay cực luôn. Mình phải nói thật nó là như kiểu mì cay cấp độ 7 ấy bạn ạ. Thật sự là nó là cái món cay nhất mà mình từng review luôn. Mình chỉ ăn được 2 miếng thôi. Chịu. Ôi có quả ớt này. Mực cay nhưng mà nó vẫn thơm cái mùi mực bạn ạ. Giống sa tế cực. Bạn nhìn này, bạn nhìn cái màu của nó là bạn thấy kinh hãi rồi. Các bạn nhìn thấy được không nhỉ? Nét lại đi. Xem nào. Đấy. Ui ôi. Thấy không? Ui ôi. Giống sa tế. Cay lắm. Để rồi mình phải solo với cái này xem cái nào cay hơn, nhưng mà tạm thời mình chưa review đâu, nhưng mà mình nghĩ là cái này sẽ cay hơn. Bởi vì theo mình thấy là cái này là cay nhất từ trước đến nay luôn bạn ạ. Cay đặc biệt bạn ạ. Mùi mực à? Để mình xem khía cạnh. Tại vì mùi cay ấy, nó làm mất hết mùi mực. Thật sự cay nó mất hết mùi mực. Và mình cảm giác nó không mực mấy đâu. Bởi vì cái mùi cay nó lấn át đó. Tóm lại là giòn này. Mình cũng không dám review nhiều bởi vì nó cay quá, không dám ăn nhiều. Giòn này, đấy, cay này. Và mùi mực thì cũng ít thôi. Mà giòn, cay và ngọt này. Không mặn đâu. Giòn, cay, ngọt. Ok. Rồi thì Khuê. Đây các bạn để nhìn nhé. Ui. Khuê. Cay. Ngọt. Cay và hơi mặn. Cay, ngọt và hơi mặn. Còn Tâm. Này cay lắm mà. Cay thật à? Cay nhất mà. Cân nhắc bạn nhá. Ok. Thôi thì sang cái sau nhá. Tạch. Cái này là món mình hay ăn nhất từ bé đến giờ nha. Ngon lắm. Mọi người ăn thử. Đây là cái món này truyền thống luôn rồi. Lâu đời bạn ạ. Giòn. Cay lắm đâu. Không cay lắm đâu. Giòn này. Chua này. Khá là mặn này. Không quá cay. Nói là cay nhưng mà không quá cay đâu. À, mình ăn liên tục được. Cũng ổn đấy. Cay là cái gói trước không? Không thể nào cay được bằng cái gói mực cay này đâu các bạn ạ. Ai mà không ăn được cay như kiểu mình chẳng hạn thì tốt nhất là nên gói này. Không nên gói này thật. Ăn đến 2 miếng thôi là các bạn cảm giác như kiểu ăn sa tế bạn ạ. Cay lắm. Rồi thì Khuê có gì khác Hùng? Mắc. Ngọt. Hơi cay. Không ngọt lắm. Không ngọt đâu. Không ngọt đâu, chua. Chua. Nói lại đi. Chua, cay, mặn. Chua, cay, mặn, không cay lắm. Mọi thứ nó đều vừa vừa. Khá là ổn bạn, không phải ngẫu nhiên mà. Cái món này tuy lâu đời nhưng mà nó không bị đóng sập tiệm đâu bạn. Người ra vẫn sản xuất ồ ạt cái này bởi vì vẫn là được nhiều người ưa chuộng, ngon mà bạn. Tâm nghĩ thế nào? Không cay lắm, hơi chua. Không cay lắm, hơi chua. Còn gì nữa không? Món này thì ăn nhiều được. Ăn ồ ạt được bạn. Được đấy, ai cũng ok. Được. Có một cái đặc điểm nữa là cái này khá là nhiều bạn nhé. Tôi thấy nó nặng hơn 2 cái gói này bạn ạ. Tôi thấy cái này nó nặng hơn 2 cái gói mực cay với cả gà quay này. Poca tương đối là ít. Oxy thì vẫn là một nhãn hàng và vừa nhiều và vừa lâu đời rồi bạn. Vừa nổi tiếng. Rồi, next sang cái sau nhá. Tạch. Không phải ngẫu nhiên mà nhiều video chúng mình chọn rất là nhiều hãng Oxy bởi vì nói chung là ngon bổ rẻ các bạn ạ. Cảm giác nó nhiều ấy.
ăn nó thích. Thôi được rồi, next sang cái này. Swing này, vị bít tết kiểu New York. Ăn nào mọi người. Đầu tiên không quá giòn, thứ hai nhạt, thứ ba là hơi ngọt, không quá thơm, không có mùi vị gì. Rồi mình tổng kết lại nhá. Khá là giòn này, nhạt này, không quá mặn này, hơi ngọt này, ăn cũng kiểu hơi bị bình thường bạn ạ, thật sự. Khuê nghĩ gì? Cái này thì mặn. Mặn á? Hơi mặn. Hơi mặn hơn. Hơi ngọt với cả không giòn. Cũng giống Hùng. Thế còn Tâm? Để không giòn với không mặn, nhạt lắm. Ăn được vị gì ý. Kiểu bình thường, kiểu con để ăn được. kiểu trẻ con, kiểu bình thường ấy. Không đặc sắc ạ. Rồi, giờ thì sang tiết mục so sánh nhá. Tại tụi mình sẽ review trên 5 yếu tố nhá. Thứ nhất là độ nhiều đi các bạn, chắc cũng quan tâm đến cái này này. Thì đánh giá này, thứ nhất cái này nhiều nhất này, cái này là nhiều nhì này, cái này nhiều ba này, và cái này nhiều thứ tư này. Thì Khuê có đồng ý với Hùng không? Có. Tâm. Thế thì Hùng cũng chỉ nói những cái lý do là bởi cái này nó cay quá này, ăn nó cực kỳ giống sa tế luôn, chắc là mọi người nghĩ là nó cay quá nên là mọi người sẽ không ăn được nhiều ấy, thì họ cho khá là ít bạn ạ. Đây các bạn để ý là nó hết luôn rồi, và tụi mình ăn không nhiều đâu bởi vì nó cay, mà tụi mình ăn không dám ăn nhiều bởi vì nó cay. Nhưng mà có vẻ như nhà sản xuất này nghĩ là nó cay nên là họ không cho nhiều. Oxy thì mình cũng không phải nói quá nhiều rồi, hãng mà mình cực kỳ tâm đắc và thích rất là nhiều rồi. Mặc dù là nó cũng là về cay đấy nhưng mà nó vẫn rất là nhiều bạn. Này thì cũng không cay, thế nên là đấy là lý do mà nó cũng cho khá là nhiều bạn ạ. Ăn thì mình vừa review là nó cũng không quá mặn nên là hãng này nghĩ là thế nên là lý do họ cho khá là nhiều, khá là hào hóm, nhưng cũng không bằng được Oxy đâu bạn nhé. Còn cái này thì thứ ba thì cũng không phải nói nhiều rồi. Hãng này mình cũng chưa hiểu lý do là vì sao nó cho không quá nhiều, nhưng mà dù sao thì cũng nhiều hơn mực cay bạn nhé. Tiêu chí thứ hai là độ mặn thì không cần phải nói quá nhiều, Oxy là mặn nhất. Swing này theo mình là mặn thứ hai. Coca gà quay da giòn này là mặn thứ ba. Đây mực cay, mùi cay nó lấn át hết những cái mùi mặn ấy, bạn không cảm giác được mặn đâu, bạn chỉ cảm giác được cay thôi. Vậy tổng kết lại: nhất, nhì, ba, tư. Rồi Khuê đánh giá khác Hùng như thế nào không? Cái này mặn nhất. Cái này mặn nhì. Cái này mặn ba, cái này mặn tư. Còn Tâm? Cái này trong mình cái này mình cuốn vừng là cái này. Tổng kết độ mặn này, cái này mặn nhất này, cái này mặn nhì này, cái này mặn ba và cái này mặn tư. Về độ giòn này, đây là giòn nhất này, đây là giòn nhì, đây là giòn ba và đây là giòn bét. Khuê có nghĩ khác Hùng không? Cái này giòn nhất, cái này giòn nhì, cái này giòn ba và cái này giòn tư. Còn Tâm? Mình quê là cái này nhất này, cái này nhì, cái này ba, này tư. Kết lại về độ giòn thì cái này là nhất, cái này là nhì, cái này là ba và cái này là tư. Về độ cay này, cái này cay nhất không bàn cãi này, cái này cay nhì này, hai cái này thì không có vị cay nên là đứng thứ ba. Về độ ngọt nhá thì cái này nhất này, cái này nhì này, cái này ba và cái này là bét bởi vì nó là có độ chua cơ chứ không phải ngọt. Tổng kết cuối cùng này, danh của tớ là cái này ngon nhất, Oxy không nói nhiều. Cái này là thứ nhì, thích cay nên là cái này là thứ ba và cái này là thứ tư. Thứ tự của Tâm là gì? Này, xong rồi cái này, không cái này và cuối cùng cái này. Khuê? Này. Tổng kết lại này, nhất này, nhì này, ba này, bét nhá. Đây là review của tụi mình. Thì không biết các bạn có suy nghĩ thế nào thì các bạn cứ để lại một comment của các bạn ở dưới nhá, cho chúng mình biết là đầu tiên là các bạn muốn review gói bim bim nào tiếp theo này, thứ hai là review của chúng mình thì có gì nó khác với của các bạn không. Review của chúng mình đến đây kết thúc rồi, tạm biệt các bạn nhá, bye bye, hẹn gặp lại lần sau.